Ủa, anh tư vấn viên đâu rồi ta? Ý. Hay bên này có mấy cái kệ nhìn đẹp dữ ta. Chào anh. Chào em, hôm nay mình cần em tư vấn gì ạ? Em thấy anh có mấy cái kệ này đẹp quá. Đây là cái sản phẩm mà đang tồn kho công ty để đựng hàng lên. Không biết là bên quán này em mua cái kệ này về để em nhập hàng, trữ hàng cho quán được không anh? Giống như Trang của mình hả? Cái kệ này thì nếu mà anh nhập như vậy thì nó rất là tốt. Tại vì nhưng mà anh cần lưu ý là cái số lượng mà mình để trên kệ nó cũng lớn lắm chứ không phải là ít nha nhé. Ủa vậy làm sao mình xác định được cái số lượng cà phê để mình nhập hàng cho nó phù hợp với quán mình anh? Có nghĩa là anh đang thắc mắc là mình nhập hàng như thế nào là tốt nhất đúng không? Dạ đúng rồi. Bây giờ thì cũng đơn giản thôi. Thì em hỏi anh là một ngày thì anh bán tầm bao nhiêu ly? Một ngày em bán tầm 100 đến 200 ly á. Bây giờ nếu mà 100 ly đi nhá, 100 ly thì nó sẽ tương đương với khoảng tầm 2 kg. Thì một tháng vậy là trung bình là 60 kg đúng không? Dạ. Thì 60 kg thì đó là cái doanh số sản lượng của một tháng của anh. Nhưng mà anh lưu ý một điều là cái cà phê này nè, bột hay hạt á, thì anh xem coi là mình nên xài tốt nhất trong vòng 2 tháng kể từ ngày sản xuất. Ví dụ như là thời điểm này đang là ngày sản xuất là ngày 6 tháng 1 đi, thì anh xài xong cái lô hàng này chậm nhất là trước ngày 6 tháng 3 là ok nhất. Thì từ hai cái căn cứ là doanh số và cái lưu ý khi sử dụng sản phẩm thì mình nên nhập hàng cho nó phù hợp. Thì anh có thể chia đôi ra cái sản lượng của mình. Ví dụ anh doanh số của anh là 60 kg thì anh nhập một lần 30 kg cũng được, là tốt nhất. Vậy mình nhập hàng cái số lượng lớn này có tiết kiệm được chi phí không anh? Thì nếu mà nhập hàng mà số lượng lớn á thì chắc chắn một điều là sẽ tiết kiệm được chi phí. Tại vì sao? Tại vì khi mà anh nhập hàng á thì đối tác công ty mà cung cấp cái cà phê cho mình á sẽ hỗ trợ mình về phí ship này. Đó, đúng rồi. Hỗ trợ tiền ship luôn. Đúng rồi, đa số các công ty cà phê hiện tại bây giờ khi mà anh nhập số lượng lớn theo yêu cầu của họ thì mình sẽ được free ship. Thứ hai là mình sẽ được chính sách về giá sỉ so với giá lẻ. Giá sỉ là sao? Tức là khi mà anh mua nhiều thì anh sẽ được cái giá tốt hơn so với giá bán lẻ. Đó. Thì ngoài ra thì nếu mà mình mua đúng cái số lượng yêu cầu thì mình có được thêm các chương trình ưu đãi khuyến mãi của nhà cung cấp. Đó. Thì Leon thì em đang nói cái kinh nghiệm của phía Leon để cho mình hiểu rõ nhất. Ủa vậy sao mình biết được cái nhà cung cấp nào, cung cấp hạt cà phê nào mà uy tín anh, để mình lựa chọn cho nó dễ? Cái từ uy tín này á, thì mình phải căn cứ như là ở trên thương trường của cà phê này thì họ đã có tên tuổi hay chưa, lịch sử kinh doanh của họ đã có từ bao lâu rồi, đó là về vấn đề trước mắt. Thứ hai á, là anh xem coi là đầu tiên là mình phải thử cái sản phẩm của họ trước đã. Đầu tiên muốn làm cái gì cũng phải thử trước, là xem cái gu của họ có phù hợp với mình hay không. Đó. Thứ tư là các chính sách hỗ trợ như em nói lúc ban đầu á, về phí ship, các chương trình ưu đãi, xem coi là họ hỗ trợ cho mình tốt hay không. Đó là 4 cái như vậy. Vậy là mình nói chung là các bạn mình nên lên công ty chỗ cung cấp á, là để mình thử đúng không anh? Đúng rồi. Có thể là mình có, nếu mà mình gần công ty tại Gò Vấp thì mình lên công ty để mình thử, hoặc là mình có thể yêu cầu mẫu thử ở khu vực xa. Dạ. Vậy em không biết là khi mà em kinh doanh quán á, em có nên nhập đa dạng cái loại hạt cà phê về để mình kinh doanh không, hay là mình chỉ cần một loại thôi? Thì cái điều này á là phụ thuộc vào cái menu của nhà mình. Menu nhà mình mà đơn giản thì mình nhập một loại thôi. Còn nếu mà về phức tạp, ví dụ như là anh thể pha thêm capu latte hoặc là những cái cà phê đặc sản thì anh sẽ nhập nhiều loại. Nhưng mà anh cho em hỏi xíu là mô hình nhà mình là đơn giản hay là nhiều món? Bên em thì cũng cà phê xong rồi thêm mấy món nước khác nữa anh. Kiểu như là, nhưng mà có liên quan tới cà phê không? Dạ cũng có. Ví dụ đi anh. Như là cà phê latte nè, hay capu nè. Nếu vậy thì anh có thể mua thêm một cái gu mà chuyên về A nhiều, thì nó sẽ phục vụ cho những cái dòng mà cà phê Ý như là cà phê latte hay capu. Còn cà phê đen sữa bạch xỉu thì anh xài một cái gu chung. Dạ rồi. Anh tiện cho em hỏi luôn là thì không biết là khi mà mình nhập hàng mà theo tần suất nào để tránh nó bị cái hàng tồn kho anh? Em sợ nhập nhiều quá mà bán không hết, nó lại tồn kho từ ngày này qua ngày khác. Đúng rồi, ví dụ như vậy, trong một cái kệ này, ví dụ như là anh tính sao mà cái chất lượng nó vừa hết hàng ở trên kệ đúng không? Dạ. Ý của anh là vậy đi. Dạ, đúng rồi, mình sao là khi mình bán tới nó vừa hết hàng, gần hết hàng trên kệ là mình là chất lượng nó tốt nhất. Dạ. Rồi ok. Thì bây giờ nếu mà giả sử như vậy á thì anh phải xem coi là cái sản lượng doanh số của mình là một tháng là bao nhiêu. Em nói chia làm nhiều trường hợp đi. Ví dụ như là một tháng của mình là 30 kg
thì mình nên chia làm 2 đơn, đặt hàng một lần là 15 kg để mình tối ưu cái phí ship và được thêm nhiều chương trình khuyến mãi của nhà cung cấp Leon. Hoặc là giả sử như là một tháng của mình là 60 kg thì mình sẽ chia làm 4 lần đặt hàng, mỗi lần 15 kg là tốt nhất. Là mình chia nhỏ cái Đúng rồi, mình nên chia nhỏ ra. Mình không nên đặt một lần 60 kg thì nhiều như vậy á, thì nó sẽ không được tối ưu về chi phí. Rồi, ok anh. Em cảm ơn anh đã hỗ trợ em một số cái kiến thức nha, và như là nhập hàng hóa như thế nào cho nó tốt nhất cho quán nè. Đúng rồi, tránh bị tồn kho. cái vấn đề nhập hàng á còn phải căn cứ vào cái chính sách của nhà cung cấp. Mỗi nhà cung cấp nó sẽ có một cái chính sách khác nhau chứ không phải giống nhau anh nhé. Tiện cho em hỏi luôn, bên mình có chính sách gì không anh? Nếu mà mình mua hàng từ phía Leon thì công ty sẽ được hỗ trợ về mẫu thử, thứ hai là về phí ship, thứ ba là các chương trình ưu đãi trong tháng khi mà mình mua hàng. Dạ rồi, ok anh, em cảm ơn anh nha. Rồi, ok, chào anh, có gì mình thắc mắc thì mình cứ liên hệ công ty nha. Dạ rồi.